Hôm nay mình sẽ làm món nuôi chiên giòn lắc muối ớt. Mình chuẩn bị để làm 100g nuôi nè các bạn. Nuôi này mình có thể dùng để nấu súp nuôi á các bạn. Mình dùng 100g. Còn đây là 2 muỗng đường, nửa muỗng muối và 5g ớt bột. Còn đây là dầu ăn. Rồi đầu tiên là mình sẽ lấy nuôi này mình đem đi chiên. Mình chiên cho nuôi giòn lên. Bây giờ mình sẽ cho dầu ăn vô chảo. Rồi đợi cho dầu nóng lên thì mình cho nuôi vào mình chiên. Mới vừa bỏ thử một con nuôi coi thử cái dầu nóng chưa. Nuôi nó phình lên là dầu nóng rồi nè các bạn. Bây giờ mình cho nuôi vô mình chiên. Mình chiên cho nuôi phồng lên giòn nha các bạn. Nuôi giòn rồi giờ mình tắt bếp thôi. Wow, nó phình lên rồi các bạn. Rồi, rớt hết 2 cục rồi. Bây giờ mình vớt ra mình để vô cái rây cho ráo dầu. Nuôi này giòn lắm á các bạn. Nuôi này làm từ bột gạo. Gạo khi mà mình chiên nó phình lên như vậy là nó rất là giòn luôn á. Mình đã để cho ráo dầu rồi nè các bạn. Bây giờ mình đổ vô cái tô đi. Wow, nhìn nó rất là giòn á. Rồi bây giờ mình sẽ cho đường với muối, ớt bột vô luôn. Cho đó mình sẽ rắc lên. Mình lấy cái bọc thực phẩm này các bạn. Mình bọc lại. Mình lắc lúc mà nuôi còn hơi ấm ấm á. Thì lúc đó thì đường với lại muối nó sẽ tan ra. Rồi mình dán lại. Rồi giờ mình bắt đầu lắc nha. Xong rồi các bạn ơi, bây giờ mình dỡ cái bọc thực phẩm ra. Đây. Rồi bây giờ để mình đổ ra cái dĩa. Thơm quá à. Đây là snack gì vậy? Bơ chiên giòn sóc với lại tỏi ớt. Quên. Sóc với lại muối ớt. Coi sặc ớt á. Mặn ngọt ngọt. Cay. Cái này lắc với lại phô mai cũng được nữa. Trời. Sao cái này hơi béo béo có bỏ gì không? Không, chắc tại nuôi nó béo gì. Cái gì béo béo hả? Béo thiệt. Nuôi này nuôi màu trắng hả? Hơi vàng vàng. Chiên cái nó phồng lên nữa. Giòn ghê luôn. Cái món này làm đơn giản lắm. Chỉ cần chiên nuôi giòn lên xong rồi mình bỏ đường, muối với ớt bột vô mình lắc thôi. Này nhìn chắc là nhanh mà để lên chiên xèo xong lắc. Bạn ơi, cái món này rất là đơn giản mà lại dễ làm nữa. Cái này là món ăn vặt nha. Hey. Nhìn cái nuôi nè, nó rất là giòn luôn á. Mình chiên nó phồng lên á. Để mình cắn cho các bạn nghe nè. Rạo luôn. Này nghe nhức óc luôn á. Cái nuôi của mình á, nó hơi hình như nó hơi béo béo. Ăn nó có cảm giác nó béo béo như bơ vậy. Ngon quá. Cay mặn ngọt nữa. Gì vậy? He mình mới lụm được một cái dừa. Trời ơi, ăn nuôi uống với nước dừa. Tại trời nóng quá. Ngon quá. Trời nắng uống nước dừa cho nó mát. Thơm quá. Tuyệt vời. Cái này uống với trà sữa. Uống trà sữa uống hợp lắm á.
mà cay cay á, có uống sữa vô nó bớt cay. Rồi các bạn ơi, video làm món cây chiên giòn lắc muối ớt của mình đến đây là hết rồi. Chúc cho các bạn làm thành công và ăn ngon miệng. Bây giờ mình các bạn nếu thích video của mình thì hãy like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Bạn nào chưa đăng ký thì hãy nhấn vào nút đăng ký để đón xem những video mới nhất của mình. Bây giờ mình xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau. Bye bye. Bye bye. Nhớ làm ăn thử nha mấy bạn, ngon lắm á. Các bạn nhớ làm ăn thử nha.